Ở vòng 1 nhân vật chính sẽ có cơ hội gặp gỡ lần lượt 3 ứng cử viên do chương trình tuyển chọn. Các ứng cử viên sẽ có một quyền ưu tiên đặc biệt từ chương trình, đó là các bạn sẽ được xem trước thông tin cá nhân của nhân vật chính. Sau khi gặp hết 3 ứng cử viên, nhân vật chính sẽ đưa ra quyết định tặng hoa, từ chối một ứng cử viên mà họ cảm thấy không phù hợp nhất với mình. Mình là Bùi Đức Toàn, hiện tại đang là huấn luyện viên boxing tại MA Gym. Mình đang sống chung với ba mẹ và anh hai. Mình đến chương trình này rất là mình đã trải qua 3 mối tình rồi bây giờ, nhưng mà vẫn không thành công, nên mình muốn tìm một người hiểu mình và suy nghĩ cho mình để cùng nhau hướng đến tương lai. Mình muốn một người phụ nữ truyền thống một chút, kiểu như chăm lo cho gia đình, vừa chăm lo cho gia đình mà vừa lo được công việc ở ngoài. Thì cái này là có vẻ là hơi khó, nhưng mà mình vẫn đang cố gắng tìm. Với mình thì vẻ bề ngoài không quan trọng, mình chỉ muốn một người phụ nữ ưa nhìn một tí thôi. Cách đối xử người gia đình mình mới là quan trọng. Mẫu người phụ nữ mình không thích thì là đi chơi nhiều quá, ăn diện nhiều quá, không chăm lo được cho gia đình. Mối tình với mình đây là cách đây 3 tháng ha. Mình có quen một bạn nhưng mà quen được tầm 1 tháng rưỡi là hai người không hợp nhau thì cảm thấy không hợp nên chia tay. Mẹ mình thì có hơi khó ha, còn ba mình thì rất là dễ. Nếu trong chương trình này mình may mắn tìm được người phụ nữ hiểu mình và hợp với mình thì mình sẽ cố gắng dành thời gian nhiều để quan tâm đến bạn nhiều hơn, khắc phục tình trạng cũ, không để bị như những lần trước nữa. Anh chào em. Dạ em chào anh, em tên Thùy Linh, anh tên gì vậy? Anh tên Toàn ha. Anh ơi, em thấy công việc của anh á là PT á, vậy là chắc là anh thích thể thao lắm đúng không anh? Đúng, anh thích thể thao, ngày nào anh cũng tập hết. Anh chơi thể thao từ năm bao nhiêu tuổi hả? Từ lớp 6 rồi bắt đầu chơi rồi, chơi cho đến hiện tại bây giờ vẫn còn chơi. Lớp 6 là bóng đá, rồi lớp 7, lớp 8, lớp 9 là bóng chuyền. Bố của em á, ngày xưa cũng muốn trở thành cầu thủ bóng đá á, nhưng mà tại vì ngoại hình thấp bé nhỏ con nên là không có thực hiện được. Anh làm PT được mấy năm rồi anh? Mới được 1 năm mấy thôi. Dạ. 1 năm rưỡi. Em thấy là anh nói là anh mới làm được có 1 năm rưỡi thôi, nhưng mà anh đã lên quản lý rồi, có nghĩa là anh rất là giỏi. Em thì em còn đang đi học, em đang học năm 4 của đại học, còn mấy tháng nữa là em ra trường rồi. Nhưng mà ngoài công việc mà em đang học ra thì em có làm thêm là em đang là MC. Gia đình em thì chỉ có một mình em là con một ạ. Rồi em suy nghĩ như thế nào về người phụ nữ hiện đại? Một người phụ nữ hiện đại là một người mà mình biết mình thực sự muốn gì. Giống như bản thân em luôn tự bảo với mình rằng em muốn làm tốt công việc và em muốn tìm cho mình một cái hạnh phúc. Nhưng mà không phải nhất thiết phải lên một cái nấc thang quá cao trong danh vọng, mà cái mục đích mình thực hiện tốt sự nghiệp đó là chủ động tài chính để mình chăm lo cho gia đình của mình. Vậy là em thấy em với anh có điểm chung là đều quan tâm tới gia đình của mình. Anh thích một người phụ nữ theo phụ nữ là truyền thống, cân bằng được công việc làm ở ngoài và công việc nhà luôn. Cái đó thì nó hơi khó. Đối với hiện tại thì mình thấy một số bạn thì làm công việc rất là nhiều, về nhà thì không làm gì hết. Dạ. Tại vì công việc ở ngoài áp lực rất là nhiều nên người ta ít có về nhà, người ta mệt rồi người ta nghỉ. Dạ. Thì cái đó thì lâu lâu thì được, chứ về nhà mình phải cân bằng giữa công việc ở nhà và công việc ở, thì cái đó anh tìm hoài nhưng mà hơi bị khó. Anh ơi, anh cho em hỏi một câu nó hơi tế nhị nha. Hồi nãy em có nghe anh nói là anh muốn kiếm thật là nhiều tiền để chăm lo cho gia đình. Vậy thì nếu như mà sau này anh có bạn gái đi, thì anh có dành cho thời gian cho cô ấy nhiều như công việc không? Tại vì cô và bạn gái của anh cũng rất là cần được quan tâm á. Anh đã trải qua 3 mối tình rồi thì những cái thất bại lần trước là anh dành thời gian công việc, anh ít quan tâm đến bạn gái. Từ đây về sau anh rút kinh nghiệm là anh sẽ quan tâm đến những người xung quanh của mình hơn, nhất là bạn gái mình. Em đã trải bao nhiêu mối tình? Em chưa có mối tình chính thức nào cả. Còn nếu mà nói về mối tình không chính thức á, thì em có một mối tình hồi em còn đi học. Nhưng mà cách đây cũng 6-7 năm là em chưa có quen thêm ai nữa. Anh thì anh định 28, 29 là anh kết hôn.
là tầm 4-5 năm nữa. Dạ. Em có ngại đi về làm dâu không? Câu này em xin phép là em chia sẻ thẳng thắn nha. Thật ra làm dâu sống chung với bố mẹ chồng á, thì em không ngại. Tuy nhiên em lại có suy nghĩ á, là khi mà mình kết hôn rồi á, thì mình nên có cuộc sống riêng, mình có những cái mối quan hệ riêng của mình, rồi lâu lâu mình về thăm bố mẹ của cả hai bên, thì như vậy sẽ yêu thương nhau nhiều hơn. Bởi vì đôi khi á, khi mà mình sống chung trong một gia đình với quá nhiều thế hệ thì rất là dễ xảy ra mâu thuẫn. Hôm nay thì em tới đây thì em cũng có một cái món quà em muốn tặng cho anh. Thì tối ngày hôm qua lúc mà em xem profile của anh á, thì em có thấy anh nói là anh là huấn luyện viên. Thì công việc của anh sẽ phải vận động rất là nhiều, nên là em có nấu nước thảo mộc. Ví dụ như thay vì mình uống cà phê hay mình uống nước ngọt thì mình có thể uống nước thảo mộc để thanh lọc lại cơ thể đó anh. Thì bây giờ em lấy ra cho anh nha. Cảm ơn em. Dạ, em mời anh. Cái này là tối qua em với bạn em ngồi nấu đó. Cảm ơn em. Dạ. Nó hợp với khẩu vị của anh. Dạ. Cảm ơn em, rất là ngon. Dạ, cảm ơn anh. Anh ơi, em thì em không biết là anh có hợp với hai bạn nữ còn lại hay không, nhưng mà em cảm thấy là em với anh vẫn có cơ hội để tiếp tục tìm hiểu nhau. Thì nếu như mà anh cảm thấy là anh cũng phù hợp với em thì em hy vọng là anh sẽ để cho em một cơ hội. Anh cũng hy vọng là vậy, cảm ơn em. Dạ, em cảm ơn anh. Nói chuyện với bạn Linh thì mình cảm thấy là bạn Linh khá là hợp với mình. Bạn Linh có thể chi phối được công việc và việc làm ở nhà thì đúng với kiểu người mình đang chọn. Nói chung là hợp với mình, nhưng mà được cái là bạn đang suy nghĩ về chuyện về nhà làm dâu thôi. Còn mình thì mình rất là yêu thương gia đình mình muốn là về làm dâu cho ba mẹ mình luôn. Với bạn Linh khá là dạng, bạn nói khá là chủ động, thì rất là hợp với mình. Là mình thuộc dạng là mình ít tiếp xúc với phụ nữ, mình cảm thấy mình bị nhát, mình ít nói, nên là mình cần những người như vậy. Mong là mình với bạn đó có thể tiến. 22 tuổi rồi, bạn đó chưa có một mối tình chính thức nào thì mình cũng là khá bất ngờ. Còn riêng mình thì mình trải 3 mối tình rồi, nên mình rút được cũng hơi bị nhiều kinh nghiệm. Qua cuộc trò chuyện vừa rồi á, thì mình cảm thấy là anh chưa có cởi mở với mình nhiều lắm. Mình cảm thấy là không biết là do anh lạnh lùng hay là do anh chưa biết cách nói chuyện mà anh có vẻ là không có nhiệt tình với mình lắm. Điểm mà mình ưng ý và mình cảm thấy là đây là ưu điểm của người này á, đó là anh này ảnh rất là cầu tiến, ảnh muốn kiếm nhiều tiền để lo cho gia đình. Thật ra thì hồi nãy khi mà mình nói chuyện á, thì ảnh có đề nghị mà là nếu mà cưới nhau về thì sẽ làm dâu. Nhưng mà mình vẫn còn đang phân vân, chưa có quyết định được. Và mình thông cảm cho anh bởi vì anh yêu thương gia đình nên anh mới nghĩ như vậy. Điểm không thích nhất của chàng trai, thật ra thì mình cảm thấy là mình không có điểm nào là không thích nhất cả. Cơ bản là anh hỏi là mình có muốn về làm dâu hay không, cũng chỉ là muốn biết xem suy nghĩ của mình thôi, chứ cũng không có ép buộc là mình nhất định phải về làm dâu. Nên là mình cảm thấy là vẫn phải tìm hiểu tiếp thì mới biết được những cái điểm xấu của nhau. Thì mình nghĩ là mình với anh này sẽ hợp nhau khoảng 70%. Tuy là còn hai bạn nữ còn lại, nhưng mà mình vẫn hy vọng là anh và mình có thể có cơ hội để tìm hiểu nhau tiếp ở những vòng sau. Chào em, anh tên là Toàn ha, không biết em tên là gì? Em tên là Thắm ạ. Anh sinh năm bao nhiêu vậy ạ? Năm nay anh 94 ha. Dạ em nghe nói là 94 với 98 nó cũng hợp tuổi với nhau đúng không anh? Ủa, hiện tại là em còn đang đi học hả? Dạ đúng rồi, em đang là sinh viên ạ. Nhà em có 5 người, em là con thứ. Nhưng mà anh sống tại Sài Gòn từ nhỏ đến lớn luôn. Em cũng gần giống như anh, là quê em thì ở Bắc, nhưng mà em không có sinh ra và lớn lên ở đó. Và từ nhỏ giờ là em ở trong Đắk Lắk á. Em thì vào trong Sài Gòn học cũng được 2 năm rồi, nhưng mà em cũng tập nói giọng miền Nam á, nhưng mà không có nói được. Anh nghe giọng gái giọng Bắc rất là dễ thương mà. Ở quê á thì em sẽ là người phụ trách nấu ăn cho gia đình và dọn dẹp nhà cửa. Còn ở trên này ở trọ thì ở chung với bạn thì công việc nhà nó sẽ phân công ra. Nhưng mà bình thường mà rảnh mà em không có việc làm á thì em thích dọn dẹp nhà cửa. Em suy nghĩ như thế nào về người phụ nữ hiện đại? Em không có thích ỷ lại vào người khác.
Đó là riêng bản thân em thì em muốn tự lực, em không muốn phải là ai lo cho em hay dựa dẫm cho hết rồi. Em thích gì em có thể làm được. Thì hiện tại em đang là sinh viên năm 2 của trường Cao đẳng Phát thanh Truyền hình 2. Em học chuyên ngành báo chí. Em thì em cũng rất là thích diễn viên và cũng đam mê bên ngành đó. Thì không biết là anh có thích cái người con gái của mình hay là người bạn gái của mình mà đi theo ngành đó không ạ? Cái đó quyết định của bạn đó thì anh tôn trọng. Em muốn biết là cái quan điểm trong tình yêu của anh nó như thế nào ạ? Anh thì anh chung thật lắm, chung thủy luôn. Anh bị cái là ít thời gian để quan tâm đến cho bạn. Anh phụ thuộc vào công việc nhiều quá. Công việc của anh thì một ngày anh phải làm đến 9 tiếng lần. Buổi tối anh làm đến 9 giờ mới ra, nên cái thời gian mà hai người gặp nhau không có khớp. Anh sẽ cố gắng quan tâm thôi. Có thể là anh quan tâm bằng tin nhắn. Và người cuối cùng gần đây nhất là khoảng bao lâu vậy anh? 3-4 tháng trước. Nhưng mà không biết lý do tại sao mà anh lại không quen người đó nữa. Thì không hợp thôi. Bạn đó thì kiểu như thích ăn diện á, anh thì anh không thích. Bạn đó liên tục mua đồ xuống rồi mua mỹ phẩm, với bạn đó thích ăn mặc kiểu như hở hang á, nên kiểu sexy á, nên thì anh cũng không thích luôn. Cứ cãi nhau về hoài thì dẫn đến việc là chia tay thôi. Em thì cái lý do mà em chia tay á, tại vì ý là ít quan tâm á, mà em thì em thích quan tâm, như là em muốn được quan tâm nhiều hơn, là người ta sẽ trân trọng em á. Còn nếu mà từ 9 giờ mà em rảnh á thì có thể là mình đi chơi, đi ăn uống đâu đó. Còn với anh thì cái thời gian nó hơi bị hạn hẹp, bởi vì anh cần, anh lên đây là anh tìm một người là hiểu và thông cảm với anh, với có thể hơn thì có thể mình khớp thời gian nhau thì có thể gặp mặt được nhiều hơn. Em á thì em cần một người mà rất cần luôn, một người mà có thể hiểu em, và đặc biệt là người đó sẽ trân trọng em. Là em thấy chỉ cần 2 điều đó thôi là em nghĩ nó sẽ hạnh phúc rồi. Sau này ví dụ mà mình tiến tới hôn nhân thì em có dự định là làm dâu gia đình hay không? Thì cái đó mình không thể nào nói trước được anh. Tại vì nếu như mà mình cảm giác là mình hợp nhau hay là mình trân trọng và hiểu nhau á, thì bất cứ chuyện gì cũng có thể xảy ra. Rồi em sau này mà đi làm em có cân bằng được giữa công việc nhà và cái ở ngoài xã hội không? Cái đó thì em nghĩ là em có thể sắp xếp được. Tại vì bình thường như em ở một mình hay là em ở với bạn á, thì cái thời gian mà ở nhà á, em cũng phải sắp xếp cho cân bằng á. Tại vì nhiều khi mà mình đi ra ngoài mình làm mệt quá thì mình cũng phải cần có thời gian mà ở nhà á, thì đỡ mệt hơn. Và những cái lúc như vậy mà em ở nhà á, thì em không có ngồi không đâu, mà em sẽ dọn dẹp nhà cửa, hay em thấy gì đó là nó bừa bộn quá thì em sẽ sắp xếp lại. Anh thì anh hơi quan tâm gia đình, chứ anh rất là quan tâm, nhưng mà kiểu như anh là không có thời gian thôi. Sau này á, mà lỡ mình cưới nhau đó rồi mình sinh con luôn á, mà lúc mà sinh á, thì anh muốn em là bỏ cái nghề của em luôn, em ở nhà em toàn tâm toàn ý em lo cho gia đình, không thì có được không? Đó, đối với em á, gia đình thì là trên hết, nhưng mà em không muốn phụ thuộc vào ai hết. Ý là em không có muốn bỏ công việc của mình đâu, và em cũng không muốn bỏ cái đam mê của mình, nhưng mà chắc chắn là em sẽ sắp xếp được thời gian cân bằng. Nói chuyện nãy giờ thì anh thấy cũng hợp. Không biết anh có yêu cầu này em có chịu không? Anh nói thì nếu như mà em làm được thì em sẽ chịu. Anh nắm tay em có được không? Chỉ sợ là anh thất vọng thôi. Tại vì em á, thì tay của em á, thì không có mềm mại như các bạn nữ khác. Tại vì em thì em chơi guitar, cho nên là tay của em nó bị chai sần á, chứ nó không có được mịn màng. Cái đó không sao em. Đúng là tay em khô ráp thiệt ha, nhưng mà cái này thì nó đối với anh thì nó bình thường thôi, tại vì tay anh cũng vậy, tay anh chai hết rồi. Rồi, cảm ơn em. Lúc đầu mới xem thì cũng hợp nhau, tại vì như là thích anh đó là huấn luyện viên thể hình và anh đó sinh năm 94 thì cũng rất là hợp tuổi với mình. Nhưng mà sau khi mà anh nói là anh thích người phụ nữ truyền thống á, thì mình nghĩ là mình không có truyền thống cho lắm, thì mình cảm thấy là hợp nhau khoảng 40%. Nhưng mà khi anh đó nắm tay á thì tự nhiên anh run quá, thấy tay anh run quá làm mình run theo, cho nên là tự nhiên cái lúc đó như là cái tần số của mình nó lên cao hơn một chút xíu, thì mình nghĩ là chắc hợp nhau 50% ạ. Thấy anh ấy cũng khá là rụt rè và có vẻ như là nhát gái hay sao á. Trước khi mà gặp mình á thì anh cũng gặp một bạn nữ nữa rồi, và sau mình thì anh sẽ gặp thêm một bạn nữ nữa. Thì hy vọng là sau 3 cái lần gặp gỡ như vậy thì
anh sẽ chọn em để mình có thể tìm hiểu nhau nhiều hơn và cho nhau một cơ hội. Sau khi gặp bạn Thắm thì mình cảm thấy bạn đó cũng khá là hợp với mình. Bạn đó kiểu như hơi bị mạnh mẽ. Bạn Thắm thì em cảm thấy là hơi hướng ngoại với công việc. Bạn đó yêu công việc quá thì em cảm thấy là giữa Linh với Thắm thì bạn Linh phù hợp với em hơn. Em thì nếu bạn Thắm nói là bạn Thắm hay là điện nhà thì em lại thích mấy những người như vậy. Em thì cũng chưa biết sẽ chọn ai, nhưng mà để gặp được người thứ ba thì em sẽ đưa ra lựa chọn của mình. Hello anh. Chào em. Dạ. Anh tên là Toàn ha, không biết em tên là gì ha? Em tên là Yến. Em hiện tại bao nhiêu tuổi và em đang làm gì ha? Em năm nay 20 tuổi. Hiện tại em đang là sinh viên với lại làm thêm ngoài là trợ lý đạo diễn. Ủa nhà em có mấy người ha? Nhà em tổng cộng hết luôn là 6 người. Tại công việc của em thì cũng bắt đầu từ 7 giờ đến tối khuya mới về. Ủa gì tầm 9 giờ là em còn rảnh không? Em có đi được không? Có kiểu như là mình đi chơi Được anh, lâu lâu cuối tuần thì có rảnh. Nếu mà sau này chúng ta hiểu nhau, thương nhau thì thực sự tiến tới thì sau này em có chịu về làm dâu nhà anh không? Theo em thì muốn có một mối quan hệ lâu thì mình phải tìm hiểu trước đã rồi em mới có thể nói được ạ. Kiểu như mình phải xem gia đình bên kia như thế nào rồi gì đó tiếp xúc rồi mình mới quyết định là mình có ở Dạ, đúng không? Đúng rồi. Phải xem đối phương có hợp với mình hay không nữa. Em tính bao nhiêu tuổi thì em sẽ kết hôn? Cái hồi mà em còn 18 tuổi thì em nói là 25 tuổi em kết hôn. Nhưng mà giờ em 20 tuổi rồi thì em muốn 30 em kết hôn. Tại vì em muốn có sự nghiệp trước rồi mới tiến tới là cưới chồng, hôn nhân á anh. Em không muốn phụ thuộc với người khác hả? Dạ đúng rồi. Thì cái đó thì cũng tốt thôi, nhưng mà lâu lâu thì mình nên buông thả chút xíu, là kiểu như mình phải dựa người đàn ông của mình kiểu như vậy. Thì cái đó là quan điểm mỗi người thôi. Tuy rằng ngồi đối diện với anh vậy không nhìn thấy mặt, nhưng mà không biết là em có cảm giác gì không? Em thấy anh là trời ơi, nói chuyện thì có vẻ là vui tính, thân thiện, hòa đồng, cũng dễ thương. Rồi anh thấy em sao? Thì em cũng kiểu như hòa đồng, nó nói chuyện giọng nghe rất là dễ thương. Trời ơi, ở ngoài em đanh đá nhoi lắm đó. Anh ác trong cái việc mà anh đi làm, anh dạy học viên á, anh rất là ác, kiểu như bị chửi hoài, học viên chửi lên chửi xuống thì không ác gì bo. Rồi em nhây đến nỗi mà anh bực em luôn đó anh à. Trời, những người xung quanh em nhây, trời ơi, họ muốn đánh em luôn. Anh thì anh dễ tính lắm, với anh không suy nghĩ nhiều. Dạ. Chuyện gì anh bỏ được là anh bỏ. Anh biết nấu ăn không? Được vài món. Hả? Sau này anh dự định là tầm 2-3 năm nữa là anh sẽ kiểu như anh đi học nấu ăn rồi anh mở một cái nhà hàng. Có thể là anh đứng anh phụ trách bếp luôn, anh nấu chính luôn. Thì đó là kiểu như ước mơ thôi, ước mơ công việc anh thích. Anh mà mở ra chắc em ăn banh cái nhà hàng anh luôn á. Em ăn nhiều lắm. Anh có ăn nhiều, ăn hơi bị nhiều á. Một ngày anh không tập anh lên 3 kg với em. Sau cái cuộc trò chuyện này á thì em cảm thấy anh là một con người dễ mến, dễ thương, cũng có một chút gì đó hụt gu trong suy nghĩ của em á. Nên là em mong rằng là mình có thể gặp nhau ở hành trình sắp tới. Nãy giờ mình nói chuyện với nhau rồi á thì giờ em có một cái trò chơi này nè, anh chơi không? Rồi gì em? Trò này thì hơi va chạm thể xác một xíu. Hả? Va chạm thể xác một xíu. Là làm cái gì? Làm cái gì thì anh nghe lời em đi. Bây giờ thì anh đặt 2 tay lên bàn, ngửa ra. Ok. Rồi nha. Anh có cảm giác gì không vậy? Anh không biết anh có cảm giác gì không mà anh cứng đơ rồi. Trời ơi, tay anh mềm quá à, như tay con gái vậy á. Cho dù như thế nào á thì anh có chọn em hay không thì em vẫn mong muốn rằng là mình có thể làm bạn. Với lại em chúc anh tìm được một nửa hạnh phúc của mình nha. Sao em bi quan vậy? Anh sẽ cố gắng. Cảm ơn em. Dạ.
Khi mà mình mới bước vô và trao đổi với lại bạn trai á, thì mình thấy bạn này khá thú vị, thân thiện, hòa đồng. Lúc đầu mình nghĩ là trời, anh chàng này chắc là khó tính, lạnh lùng lắm, nhưng mà không, anh ta hùa theo mình đó. Anh ta nói chuyện theo mình vui, kiểu nhây theo, với lại tính cách thì ok, cũng hợp gu với mình, tại mình cũng thích kiểu bạn trai nhây, nói chuyện nhiều, hòa đồng hơn nữa. Chưa có để ý lắm, nói chung là 50-50 là hoàn hảo rồi. Khi mà mình nắm tay bạn nam thì tay bạn nam mềm, da như là da em bé vậy đó. Ảnh thì hình như là hơi run, tại vì mình có cảm giác là mồ hôi ảnh nhiều lắm. Khi mà nói chuyện xong, trao đổi xong rồi thì mình gội lên tay mình thì trời ơi, mùi thơm này, mùi đàn ông mà. Nói chung là anh ta nói chuyện hòa đồng, thân thiện. Cảm xúc của mình hiện tại dành cho bạn trai là 40%. Hy vọng là khi mình có cơ hội đi tiếp hành trình để gặp được bạn trai và tìm một nửa của mình. Theo mình nghĩ thì 40% không quá ít với lại một người mà mới gặp lần đầu, mới nói chuyện và chưa nhìn thấy mặt. 60% còn lại thì để xem mình gặp gỡ bạn trai đó trực tiếp và nhìn thấy mặt nhau, nói chuyện và cách tiếp xúc của anh ta. Bạn trai có nói với mình là bạn trai thích mẫu người mà trưởng thành, kiểu như là lo được cho gia đình vừa trong và vừa ngoài, thôi kiểu vậy. Còn mình thì hơi nghiêng về ngoài hơn là ở trong nhà. Theo mình nghĩ thì nếu mà đã thương nhau thật rồi thì chắc chắn là sẽ chấp nhận được cái cách sống của mình. Sau cuộc nói chuyện với Yến thì em cảm thấy là bạn khá vui tính, khá hòa đồng. Bạn cũng khá là chủ động, kiểu như hợp với em thì hơi bị nhát. Yến khá là lạc quan, kiểu như vui vẻ, dễ gần. Mình không thích ở bạn Yến là tính với công việc của bạn đó thì bạn ấy đi suốt ngày, không chăm lo được cho gia đình. Mình thì mình cần một người có thể chăm lo được cho gia đình. Sau khi mà nói chuyện với ba bạn nữ thì mình cảm thấy là bạn Linh, bạn đầu tiên có vẻ là hợp với mình. Để trải qua những vòng sau nữa thì mình sẽ đưa ra quyết định. Nếu để lựa chọn loại một bạn ở vòng này thì em lựa chọn loại bạn Thắm. Em cảm thấy bạn Thắm không hợp với một người phụ nữ em đang tìm kiếm, không chịu về làm dâu và tính với công việc của bạn đó. Em đang tìm vợ cho em. Chào mấy bạn ha. Bạn này là có thể là bạn Linh, bạn Yến và bạn Thắm. Thì lần đầu nói chuyện với bạn Linh á thì mình cũng mình cảm thấy là khá hợp. Kiểu như cái tiêu chí mình đặt là người mình muốn chọn. Còn với bạn Yến á thì bạn kiểu như vui nhộn, bạn dễ gần, dễ mến. Còn bạn Thắm á thì nhẹ nhàng hơn hai bạn kia, rồi cũng nữ tính hơn nữa, kiểu sau cái buổi mà gặp mặt thì em cảm thấy là em với anh cũng còn khá là nhiều điều cần phải tìm hiểu nhau, nên là em vẫn có muốn có cơ hội để tiếp tục tìm hiểu anh thêm. Khi mà gặp anh rồi á thì trời ơi, anh cao với lại nhìn cũng đẹp trai, cười tươi. Nói chung là em cũng muốn tìm hiểu anh. Qua cái lần mà gặp mặt và nói chuyện với anh á thì em cảm thấy như là em với anh có nhiều quan điểm nó không có giống nhau, và thời gian thì có vẻ cũng không có trùng khớp với nhau cho lắm. Thì em nghĩ là em với anh chắc là em thì chắc không phải là người anh muốn chọn rồi. Anh thì cảm thấy rất là tiếc. Anh xin tặng bông hoa này cho bạn Thắm ha. Anh rất tiếc. Anh mong là chúng ta có thể làm bạn với nhau. Cảm ơn anh. Cũng em rất vui khi được làm quen với anh, và mong rằng là sau này nếu như mà em có học boxing thì em sẽ tìm đến anh.
mình gặp được anh Toàn, mà khi mở mặt ra thì em thấy nhìn anh điển trai, hơi đen xíu nhưng mà men. Em thấy là chị Thắm thì xinh, đủ tiêu chuẩn mà anh Toàn chọn trước đó là theo vẻ truyền thống. Em thấy chị rất là hợp, còn em thì hiện đại mất tiêu rồi. Lý do thì chắc là ban đầu anh Toàn cũng đã nói là em vui tính, hòa đồng, vui vẻ, hoạt bát đó. Nên là chắc là anh muốn tìm hiểu hơn. Em hy vọng là vòng tiếp theo em sẽ được tìm hiểu sâu hơn về cái ngành nghề anh Toàn đang làm, và em sắp được đánh nhau rồi đó. Khi mà mình thấy gương mặt của bạn Nam á thì thấy bạn cũng khôi ngô tuấn tú, nói chung là rất là thân thiện, nói chuyện cũng, nhưng mà anh hơi nhát nữa. Mình thấy anh nhát quá, anh nói chuyện như là anh rụt rè quá. Trước khi mà mình chưa nhìn thấy hai bạn nữa thì mình nghĩ là anh Toàn với mình cũng không có hợp nhau rồi, cho nên là mình nghĩ là với nhiều cái quan điểm nó trái ngược nhau nhiều quá thì hai người cũng không hợp với nhau. Mình là người ra về đầu tiên thì mình sẽ chúc cho ba bạn còn lại trên cái hành trình còn lại thì mong sao cho anh Toàn sẽ kiếm được một người phù hợp với mình nhất.